Ngày 19 tháng 7 năm 2024, chương trình giới thiệu phiên bản 2.4 của Honkai Star Rail kết thúc bằng một thông báo hơi kỳ lạ. Hoyoverse không công bố một nhân vật mới sẽ ra mắt sau vài tuần. Họ đặt logo của Fate Stay Night Unlimited Blade Works cạnh Star Rail, rồi hẹn người chơi gần một năm sau mới gặp lại. Tháng 7 năm 2025, Saber và Archer bước lên đoàn tàu Astro. Đến ngày 24 tháng 7 năm 2026, Hoyoverse làm tiếp đợt 2 với Rin Tosaka và Gilgamesh. 4 nhân vật 5 sao, một cốt truyện mới, các banner được duy trì dài hạn và chưa có ngày kết thúc được lên lịch. Gilgamesh hoặc Archer còn được chọn miễn phí trong thời gian sự kiện. Đây không còn giống một màn khách mời bước vào game, vẫy tay chào rồi biến mất. Hoyoverse đang dành cho Fate gần như một căn phòng riêng bên trong Star Rail. Nhưng tại sao lại là Fate Stay Night? Giữa hàng trăm anime, game và IP đình đám có thể kéo người chơi mới. Vì sao Star Rail lại chọn một visual novel ra mắt từ năm 2004, còn công bố nó trước gần một năm như thế? Đây là cuộc hẹn không được phép làm qua loa. Câu trả lời dễ nhất là vì Fate nổi tiếng đúng, nhưng hơi lười. Một cái tên nổi tiếng có thể khiến người ta nhìn vào poster. Nó không giải thích được tại sao đội ngũ Star Rail chọn đúng Fate cho lần collab trong game đầu tiên. Tại sao Type Moon trao nhân vật của mình cho họ, và càng không giải thích được vì sao một năm sau hai bên còn quay lại làm lớn hơn. Muốn hiểu lựa chọn này, chúng ta phải nhìn Fate không chỉ như một thương hiệu được Hoyoverse mời tới. Fate đã nằm trong bộ gen sáng tạo của Star Rail từ trước khi hai logo chính thức đứng cạnh nhau. Trước hết, cần làm rõ một chuyện dễ gây lú. Fate Stay Night ban đầu đúng là một game visual novel, ra mắt năm 2004 với 3 tuyến truyện lớn. Nhưng đối tác được ghi trên màn collab này là Anime Fate Stay Night Unlimited Blade Works, thường gọi tắt là UBV. Đây là tuyến truyện tập trung mạnh vào Rin Tosaka, Archer và cuộc va chạm giữa một lý tưởng anh hùng với cái giá phải trả khi theo đuổi lý tưởng ấy đến cùng. Chỉ riêng cấu trúc của Fate đã hợp với game gacha đến mức gần như đáng ngờ. Mỗi servant có một class, một hình tượng lịch sử hoặc thần thoại, một bộ năng lực riêng và một noble phantasm đủ hoành tráng để biến thành tuyệt kỹ. Trong Star Rail, mỗi nhân vật cũng cần một vận mệnh, một thuộc tính, một bộ kỹ năng và một hoạt ảnh chiêu cuối khiến người chơi muốn bấm nút thêm lần nữa dù trận đánh đã sắp xong. Nói đơn giản, đưa một nhân vật bình thường từ anime khác vào game đôi khi giống bắt diễn viên điện ảnh đi thi đấu võ đài. Nhà phát triển phải nghĩ cách giải thích tại sao người này biết đánh nhau, mạnh tới đâu và vì sao có thể đứng ngang hàng với các nhân vật trong game. Với Fate, phần kho ấy gần như đã được đóng gói sẵn. Servant sinh ra để được triệu hồi sang một chiến trường khác, ghép đội, đối đầu và tung tuyệt kỹ. Nhưng độ hợp về hệ thống vẫn chưa phải lý do sâu nhất. Nếu chỉ cần nhân vật dễ chuyển thành đơn vị chiến đấu, danh sách ứng viên vẫn dài như sớ táo quân. Mảnh ghép quan trọng xuất hiện trong một cuộc trò chuyện được thực hiện cuối năm 2023 và công bố vào tháng 3 năm 2024 giữa Kinoko Nasu, người tạo ra Fate, và David Zhang, nhà sản xuất Honkai Star Rail. David nói ông tiếp xúc với các tác phẩm Type Moon từ thời niên thiếu. Ban đầu cũng chỉ là kiểu fan rất cơ bản, thấy Saber xinh, nhưng UBVF, đặc biệt là thế giới quan và các nhân vật của nó, đã tác động mạnh đến cách ông nhìn cuộc sống và cả cách ông làm game. David còn nói những ý tưởng về tình yêu và chính nghĩa học được từ UBVK vẫn được ông mang vào Star Rail, vì dự án còn ở giai đoạn chưa biết sẽ kể câu chuyện cụ thể nào. Một hình ảnh đã có sẵn trong đầu ông, đây phải là câu chuyện về những anh hùng. Và hình mẫu ông nghĩ tới chính là các servant cùng nhân vật của Fate. Đáng chú ý nhất là Archer. David kể rằng khi phải đứng trước những quyết định khó trong công việc, đôi lúc ông tự hỏi Archer sẽ lựa chọn thế nào. Nghe thì hơi otaku quá liều, nhưng đây lại là chi tiết trả lời gần như toàn bộ tiêu đề. Fate không phải một món đồ nổi tiếng được phòng marketing ngẫu nhiên kéo từ trên kệ xuống. Nó là một trong những tác phẩm đã giúp người đứng đầu Star Rail hình thành cách nghĩ về anh hùng, lý tưởng và việc làm game. Thậm chí khi được hỏi Clara và Sveron có lấy cảm hứng từ Yulia và Berserker hay không, David không thể nói rằng mình hoàn toàn không tham khảo. Ông gọi hình ảnh một cô gái đi cùng một tồn tại hùng mạnh là thứ lãng mạn mà rất nhiều otaku cùng yêu thích. Tức là trước khi Saber hay Archer trở thành nhân vật có thể quay, bóng dáng của Type Moon đã thấp thoáng trong cách Star Rail xây nhân vật. Vậy nên màn collab này có một lớp nghĩa khá đẹp. Nó giống cảnh một người đã lớn lên nhờ tác phẩm của ai đó, nhiều năm sau đủ năng lực dựng một sân khấu mới rồi bởi chính những nhân vật từng truyền cảm hứng cho mình bước lên. Nếu chỉ nhìn nó như một hợp đồng đổi fan lấy doanh thu, chúng ta sẽ bỏ qua phần thú vị nhất. Nhưng tình cảm một chiều thì chưa đủ làm collab. Bạn có thể mê một ca sĩ từ bé, không có nghĩa ngày mai người đó sẽ tới hát trong đám cưới của bạn. Viết Type Moon cũng phải tin rằng Star Rail là một sân khấu đáng để giao nhân vật. Và Kinoko Nasu lại là người chơi game Hoyoverse thật. Ông nói đã chơi Genshin từ ngày phát hành, chơi bản PlayStation 5 của Star Rail và đánh giá rất cao cách trò chơi dựng một thế giới có thể mở rộng trong nhiều năm.
Khi nhìn chất lượng sản xuất của Star Rail, Nasu từng nghĩ sẽ tuyệt đến mức nào nếu các nhân vật của mình được tái hiện bằng năng lực ấy. Đây là điểm mà nhiều màn collab được sắp xếp bằng bảng tính không có. Một bên lớn lên cùng phét, bên còn lại thực sự chơi và hiểu Star Rail. Họ không cần bắt đầu cuộc nói chuyện bằng việc giải thích tác phẩm của mình hấp dẫn ở đâu. Hai bên đã là khán giả của nhau trước khi trở thành đối tác. Đến cuộc phỏng vấn năm 2025, biên kịch Souji của Star Rail kể rõ hơn về quá trình lựa chọn. Vì đây là collab trong game đầu tiên của Star Rail, đội ngũ từng phân vân rất nhiều. Sau đó họ quay về một nguyên tắc của David khi không biết nên làm gì. Hãy nghĩ người chơi sẽ vui vì điều gì, đội ngũ sẽ vui vì điều gì, rồi bản thân mình thật sự muốn điều gì. Phết vượt qua cả ba cánh cửa ấy. Đội Star Rail cho rằng hai tác phẩm hợp nhau về mỹ thuật. Star Rail đủ sức tái hiện thế giới của Fate, còn trong nội bộ lại có rất nhiều fan type moon. Khi đề xuất collab được đưa ra, Souji nói ông cảm nhận một mức động lực chưa từng thấy từ đội ngũ. Đây là thứ tiền rất khó mua, người thực hiện không chỉ hoàn thành một nhiệm vụ được giao, họ sợ làm hỏng thứ mình từng yêu. Nhắc tới chuyện chọn đúng thứ đáng tiền thay vì cứ lấy món nổi nhất, nếu anh em đang cần sắm thứ gì hữu ích ngoài đời thì có thể ghé store của kênh mình. Mình đã tổng hợp một vài món hữu ích, giá hời để mọi người đỡ phải tự lọc giữa một nồi quảng cáo. Link mình để ở phần mô tả. Còn với Star Rail, giá trị của Fate không chỉ nằm ở danh tiếng, mà ở việc đội ngũ biết chính xác họ muốn làm gì với nó. Một collab tệ thường chỉ trả lời được câu hỏi làm sao đưa nhân vật A vào game B. Một collab tốt phải trả lời thêm khi A bước vào. Câu chuyện nào chỉ hai thế giới này mới kể được. Star Rail và Fate có chung một từ khóa rất lớn: anh hùng. Fate lấy những con người đã trở thành truyền thuyết, triệu hồi họ trở lại rồi hỏi xem phía sau danh hiệu ấy còn lại điều gì. Star Rail cho nhân vật bước trên các vận mệnh, đối diện với những lý tưởng có thể nâng một nền văn minh lên, nhưng cũng có thể nghiền nát con người bên dưới nó. Một bên hỏi anh hùng phải trả giá gì cho lý tưởng, bên kia liên tục hỏi con người sẽ đi tới đâu thì biến lý tưởng thành con đường sống. Chúng không giống hệt nhau, và nói Star Rail là Fate ngoài vũ trụ thì đúng kiểu thấy hai người cùng mặc áo đen rồi kết luận họ là anh em thất lạc. Nhưng hai tác phẩm có đủ ngôn ngữ chung để nhân vật không phải đứng cạnh nhau như hai miếng quảng cáo. Ngay cả địa điểm của đợt collab đầu tiên cũng cho thấy điều đó. Đội ngũ từng cân nhắc dùng vũ trụ mô phỏng vì đây là cách tiện nhất để dựng một thế giới riêng. Sau đó, họ bỏ phương án dễ và chọn Penacony. Lý do là Penacony không chỉ là vùng đất của giấc mơ, nó còn là nơi con người tìm đến để theo đuổi điều mình khao khát. Trong khi đó, toàn bộ Holy Grail World được vận hành bằng ham muốn giành lấy một chiếc chén thánh có thể thực hiện điều ước. Giấc mơ của Penacony và điều ước của chén thánh tự móc vào nhau. Khi hai khái niệm đứng cạnh nhau, cốt truyện bắt đầu nảy ra gần như tự nhiên. Nhân vật Star Rail có thể trở thành Master, các nhân vật lịch sử trong Penacony có thể thành Servant, còn cuộc chiến không chỉ là cái cớ để Saber chém vài nhát rồi về. Nasu nói ông bất ngờ vì Hoyoverse không chọn con đường dễ. Họ giữ thiết lập của nhân vật Star Rail, nối nó với quy tắc Fate, rồi chấp nhận cách làm khó hơn nhưng thú vị hơn. Phần chỉnh sửa từ phía Nasu cuối cùng chủ yếu là một số chi tiết lời thoại và cách thể hiện nhân vật. Đó không phải bằng chứng collab hoàn hảo hay mọi fan đều phải thích. Nó cho thấy giữa hai bên đã có thứ quan trọng hơn một bản hợp đồng, sự tin tưởng về cách kể chuyện. Tới đây, câu hỏi tại sao không phải IP khác bắt đầu có đáp án. Một IP khác có thể nổi hơn ở thời điểm hiện tại. Nó thậm chí có thể kéo nhiều lượt tìm kiếm hơn trong tuần ra mắt. Nhưng để thay Fate, nó phải đồng thời vượt qua một bộ lọc khá khắc nghiệt, nhân vật phải chuyển được sang hệ thống chiến đấu. Thế giới phải sinh ra được cốt truyện trong Star Rail, đội ngũ phải thật sự muốn làm, chủ sở hữu phải đủ tin tưởng và khán giả của hai bên phải có phần giao nhau. Fate không nhất thiết đứng đầu ở từng tiêu chí. Nó mạnh ở chỗ gần như không có tiêu chí nào bị rơi xuống đất. Đó cũng là lý do cần phân biệt phù hợp với giống nhau. Hai mảnh ghép hình hệt nhau không thể khóa vào nhau. Mảnh ghép tốt là thứ khác biệt vừa đủ để tạo ra hình mới, nhưng các cạnh vẫn ăn khớp. Fate đem tới chén thánh, Servant và những anh hùng đã thành truyền thuyết. Star Rail đem tới các hành tinh, vận mệnh và năng lực sản xuất đủ lớn để những nhân vật ấy có một đời sống mới trong game. Và riêng việc chọn Uber thay vì lấy một nhãn Fate chung cũng không phải ngẫu nhiên. Đây chính là tuyến truyện đã tác động mạnh nhất đến David, với Archer là nhân vật ông đặc biệt yêu thích. Đợt đầu mang Saber và Archer vào game, có Lancer xuất hiện trong cốt truyện. Đợt 2 bổ sung Rin và Gilgamesh. Hoyoverse đang lần lượt lắp những gương mặt trung tâm của UBVK vào Star Rail, chứ không bốc ngẫu nhiên vài nhân vật Fate đang bán chạy. Tất nhiên, đừng lãng mạn hóa tới mức quên đây vẫn là game gacha. 4 nhân vật collab đều là 5 sao. Đi cùng họ là Lycion, banner riêng và cả hệ thống bảo hiểm quay. Đợt 2 phát miễn phí Gilgamesh hoặc Archer, nhưng cũng đặt phần thưởng Lycion sau tổng cộng 200 vé quay trong phiên bản 4.4. Tình yêu tuổi trẻ của nhà sản xuất và chiếc máy kiếm tiền của Hoyoverse
hoàn toàn có thể nằm chung một căn phòng. Thực ra đó mới là phần khôn. Một IP hợp về cảm xúc giúp người chơi ít cảm thấy mình đang bị bán hàng, còn một hệ thống thương mại tốt biến cảm xúc ấy thành doanh thu. Quà miễn phí kéo người ta qua cửa, cốt truyện giữ họ đứng lại, rồi banner cho họ cơ hội mang phần còn lại của Fate về tài khoản. Công thức này chúng ta đã gặp ở màn collab Wuthering Way với Cyberpunk Edge Runner. Chỉ khác ở đây, HoYoverse không đơn thuần mượn cảm xúc từ một tác phẩm ngoài nhà, họ đang công khai một phần nguồn cảm hứng đã nuôi Star Rail từ đầu. Không có báo cáo công khai cho biết Collab Fate đã kiếm chính xác bao nhiêu tiền, kéo bao nhiêu người mới hay trong phòng họp từng có những IP nào bị loại. Vì vậy, không ai có thể nghiêm túc khẳng định Fate đã đánh bại một danh sách ứng viên cụ thể. Tiêu đề video là một câu hỏi phản thực tế, còn dữ liệu công khai chỉ cho ta biết vì sao Fate đáp ứng lựa chọn tốt đến mức nào. Nhưng cách HoYoverse mở rộng collab vào năm 2026 nói lên mức độ cam kết. Rin và Gingamesh được thêm bên cạnh Saber và Archer. 4 banner dùng chung bộ đếm bảo hiểm, được thông báo sẽ tồn tại lâu dài mà chưa định ngày kết thúc. Cốt truyện Imagine, Holy Grail War cũng được giữ dài hạn. Thiết kế gốc của Rin và Gingamesh còn có sự tham gia của Takashi Takeuchi, đồng sáng lập Type Moon và người thiết kế những hình tượng Fate đầu tiên. Đây chưa phải bằng chứng rằng màn collab thành công về doanh thu. Nó là bằng chứng rằng hai bên không đối xử với quan hệ này như một tấm poster dùng xong rồi bỏ. Vậy tại sao lại là Fate Stay Night chứ không phải một IP khác? Vì Star Rail không chỉ cần một cái tên đủ lớn để kéo đám đông, họ cần một thế giới có thể bước vào game mà không làm game mất giọng, một hệ nhân vật có thể chuyển thành gameplay mà không bị bẻ gãy, một đối tác đủ tin tưởng để hai bên cùng sáng tạo, và quan trọng nhất, một tác phẩm mà chính những người làm Star Rail đã có điều muốn nói từ trước. Fate nổi tiếng giúp cuộc gặp này có giá trị thương mại, nhưng lý do nó xảy ra sâu hơn thế. Với David Zhang và nhiều người trong đội ngũ, đây là lúc người học trò đủ lớn để mời người thầy cũ bước lên sân khấu của mình. Còn với Type Moon, Star Rail là cỗ máy đủ mạnh để những nhân vật hơn 20 năm tuổi được tái hiện theo cách chính họ từng muốn nhìn thấy. Nói ngắn gọn, Fate không được chọn vì nó có thể đứng cạnh Star Rail. Nó được chọn vì từ rất lâu, một phần của Fate đã đứng bên trong Star Rail rồi. Còn nếu không phải Fate, theo bạn IP nào có thể bước vào đoàn tàu Astro, tạo ra một câu chuyện thật sự và không trông như tấm biển quảng cáo vừa bị dán nhầm vào game? Kể tên một lựa chọn và lý do của bạn ở phần bình luận nhé.